Nam Mô A Di Đà Phật. Kính thưa quý Phật tử và các bạn thân mến, cuộc sống vốn dĩ vô thường, không ai có thể tránh khỏi những lúc tâm mình như cơn sóng gió dậy lên giữa biển khơi khi bất an, đau khổ và hoang mang giăng kín. Trong những lúc ấy, ta thường tự hỏi rằng làm gì đây khi lòng triểu nặng chẳng yên. Hôm nay trong ánh sáng nhiệm màu của giáo lý nhà Phật, đặc biệt là Tịnh Độ Tông, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu, chiêm nghiệm và thực hành những phương pháp để tìm lại sự an ổn cho nội tâm, cho một tâm hồn đang rướm máu vì khổ đau. Bất an và khổ đau không tự nhiên mà đến. Chúng là kết quả của vọng tưởng, dục vọng và sự không hiểu đúng bản chất của cuộc đời. Khi tâm khởi loạn, Phật dạy ta không nên trốn tránh hay lấp liếm, mà hãy ngồi lại, hít sâu và nhìn thẳng vào nỗi bất an. Cơn gió lòng dậy giữa đêm khuya, không do người khác chính tâm kia. Ngồi yên lặng lẽ soi từng niệm, mới hay khổ ấy bởi ta lìa. Thực hành chánh niệm là bước đầu để thấy rõ tâm mình. Hãy quan sát từng cảm giác bất an, như người mẹ hiền nhìn đứa con đau khóc, không đánh giá, không phán xét, chỉ đơn thuần nhận diện và an trú với nó. Trong vô vàn pháp môn, Tịnh Độ Tông đưa ra một con đường giản dị nhưng mầu nhiệm. Chỉ cần nhất tâm xưng niệm danh hiệu A Di Đà Phật, ta có thể kết nối với ánh sáng từ bi vô lượng nơi cõi cực lạc. Khi tâm bất an, niệm Phật là sợi dây kéo ta về hiện tại, là chiếc thuyền vượt sóng vô minh. Mỗi tiếng niệm Nam Mô A Di Đà Phật như một giọt nước cam lồ tưới mát vùng khô hạn trong tâm hồn. Không cần cố gắng diệt vọng tưởng, chỉ cần nhất tâm trì danh, vọng tưởng sẽ tự lặng, như gió ngừng thì sóng lặng. Một câu Phật hiệu nhiệm màu, lặng đi trăm mối khổ sầu trong ta. Nhất tâm giữ lấy thiết tha, cực lạc chẳng cách chỉ là niệm thôi. Khi tâm rối ren như chỉ thắt, khi lòng bối rối như lạc giữa sương mù, Tịnh Độ Tông chỉ cho ta một con đường thoát ly đơn giản mà mầu nhiệm, đó chính là niệm Phật. Lòng đau như đá giữa dòng, một câu Phật hiệu gió ngừng trong tim. Dẫu đời còn đó nổi chìm, Phật danh rót xuống êm đềm lại yên. Niệm Phật không chỉ là tụng miệng, mà là sự trở về với tâm Phật trong chính mình. Hơi thở vào, ta thầm niệm Nam Mô. Hơi thở ra, ta buông xả A Di Đà Phật. Khi tâm rối, đừng cố gắng hiểu mọi chuyện, hãy để câu Phật hiệu làm chiếc neo giữa biển đời chao đảo. Phật không đến để dẹp hết khổ cho ta, mà để chỉ rõ rằng đây là khổ, đây là nguyên nhân của khổ, đây là con đường chấm dứt khổ. 4 chân lý ấy, tứ diệu đế, không phải là để hiểu bằng lý trí, mà để thực hành và sống sâu sắc từng bước. Niệm Phật, giữ giới, làm lành, buông ác, đó chính là con đường diệt khổ mà Đức Phật đã từng bước đi và chỉ cho ta. Khi còn mê thì khổ là bóng tối, khi đã tu thì khổ chính là ánh sáng cảnh tỉnh. Khổ đau nào có ngẫu nhiên, nhân gieo từ trước quả liền theo sau. Tu tâm gạn sạch khổ đau, nương theo chánh đạo bước vào bình an. Phật dạy rằng khổ là một chân lý và cũng là cửa ngõ để bước vào sự giác ngộ. Bất an chính là cơ hội để ta thấy rõ tâm mình đang lạc hướng. Thay vì chống lại khổ đau, hãy hiểu nó là tiếng chuông cảnh tỉnh. Nếu đời mãi đẹp như tranh, ai cần giác ngộ, ai thành chánh tâm. Tịnh Độ Tông hướng tâm về Tây phương cực lạc, nơi không còn khổ đau, sinh tử. Nhưng con đường ấy bắt đầu từ bây giờ. Trong từng phút giây ta thực hành nhẫn nhục, niệm Phật, sống thiện lành. Chúng ta khổ không phải vì cuộc đời quá cay nghiệt, mà vì ta không chịu buông những điều đó. Người rời đi đã đi, việc sai đã sai rồi. Quá khứ vốn không thể trở lại, nhưng ta thì cứ ôm lấy như một vết thương không chịu lành. Đức Phật dạy rằng các pháp đều vô thường, chỉ có sinh thì có diệt. Nếu hiểu rằng tất cả chỉ là duyên hợp rồi tan, ta sẽ không cố níu giữ những điều không thể giữ. Buông xuống không phải là thua cuộc,
mà là mở ra một con đường mới cho tâm an trú nơi hiện tại và niệm Phật vững vàng hơn. Gió lay lá rụng bên thềm, ta thôi níu giữ một niềm đã qua. Thoáng như mây trắng bay xa, buông tay mới thấy thật là nhẹ tâm. Đa phần bất an bắt nguồn từ sự chấp thủ, chấp vào một người, một điều gì đó phải như ý ta. Nhưng đời là vô thường, tất cả đều sẽ thay đổi, rời xa và tan biến. Buông đi một chuyện đã qua, mới hay gió lặng trăng ngà hiện ra. Giữ hoài chẳng khác ôm hoa, mà quên nước động làm hoa úa tàn. Trong giáo lý Phật giáo, buông không phải là bỏ mặc, mà là không ràng buộc, là biết thương yêu nhưng không lệ thuộc, là biết lo toan nhưng không chìm đắm. Và chính trong sự buông xả ấy, tâm ta tự nhiên sẽ nhẹ nhàng. Lúc đau khổ, hãy tìm đến một người hiểu pháp, một vị thầy, một bạn đạo chân thành. Đừng giữ nỗi khổ một mình. Tịnh Độ Tông dạy rằng đời này ngắn ngủi, và ta cần sự trợ duyên, sự nâng đỡ của những người đồng tu để không lạc lối. Một mình giữa bóng hoàng hôn, tìm ai đồng bước sẽ hồn cô liêu. Bạn là ánh đuốc tịch chiêu, dẫn ta trở lại nẻo chiều an nhiên. Có những nỗi khổ chỉ cần một lời từ người hiểu đạo là đã tan biến. Bởi lẽ khi tâm mê mờ, ta nhìn sai cả chính mình. Lúc ấy một pháp lữ, một người bạn đồng tu, như chiếc gương sáng giúp ta thấy lại diện mục thật sự. Nếu có duyên được nương tựa Tam Bảo, gần gũi người tu hành chân chính, ta không chỉ học được giáo pháp, mà còn được truyền trao năng lượng an tịnh từ tâm hành của bậc trí tuệ. Đây chính là thiện tri thức, người dẫn ta ra khỏi u mê, đưa ta về ánh sáng Phật Pháp. Một câu pháp thoại nhẹ tên, gió tan mây lặng, lửa quên cháy lòng. Nhờ ai dẫn bước thông dong, mới hay đạo lộ chẳng còn mịt mờ. Gặp được người bạn đồng hành niệm Phật, cùng nhau nghe Pháp, tụng kinh là nhân duyên hiếm có. Hãy trân quý và nương tựa trên con đường quay về Tây Phương Cực Lạc. Khi tâm khổ đau, hãy đem công sức mình ra giúp người. Làm việc thiện chính là cách để thoát khỏi những ý nghĩ tiêu cực. Một nụ cười, một bữa cơm, một lời an ủi đều là ánh sáng xua tan bóng tối trong lòng. Một lần trao tặng bàn tay là tâm thêm rộng, là ngày thêm xanh. Khổ đau lặng lẽ tan nhanh, trong lòng thắp sáng ngọn đèn nhân duyên. Khi lòng bất an, hãy thử ra khỏi nhà, bước xuống phố, lặng lẽ giúp đỡ một ai đó. Dù chỉ là nhặt giúp ai đó một chiếc túi rơi, hay đơn giản mỉm cười với một người xa lạ. Việc thiện tuy nhỏ, nhưng là chiếc chìa khóa mở cửa nội tâm bị khóa kín bởi khổ đau. Chư tổ dạy, một niệm thiện sinh ra, địa ngục khép lại. Một việc lành gieo xuống, cực lạc mở ra. Hãy lấy hành động lành làm nơi nuôi dưỡng tâm, rồi thành tâm hồi hướng về Tây Phương. Công đức ấy sẽ trở thành hạt giống Bồ Đề. Đôi tay gieo một hạt lành, hồi tâm hướng Phật, lòng thành tỏa hương. Thiện duyên khởi giữa vô thường, một đời niệm Phật vượt đường tử sinh. Mỗi hành động hiện lành, nếu được hồi hướng về tịnh độ, sẽ thành tư lương cho một đời vãng sanh. Hãy gieo trồng ruộng phước, để từng bước đi đều có ánh sáng Phật soi đường. Kính thưa quý Phật tử và các bạn, bất an và đau khổ đều không thể tránh khỏi trong kiếp sống này. Nhưng nếu ta biết quay về nương tựa nơi Tam Bảo, nhất là kiên trì hành trì pháp môn niệm Phật, thì mỗi phút giây khổ đau lại trở thành một bước tiến về cõi cực lạc. Hãy luôn nhớ rằng, gió tan rồi sẽ lặng yên, mây trôi rồi cũng trả miền trời xanh. Lòng đau có Phật tâm lành, cực lạc không xa chỉ dành người tin. Chúng ta không cô đơn, không lạc lối, vì đã có ánh sáng của Đức Phật A-di-đà, có con đường tịnh độ nhiệm màu luôn mở rộng. Chỉ cần một câu niệm Phật chí thành, khổ đau cũng sẽ dần rơi rụng như lá cuối mùa. Kính tri ân quý vị và các bạn đã đồng hành lắng nghe bài chia sẻ hôm nay. Cầu chúc cho các bạn thân tâm thường an lạc, tinh tâm kiên cố và luôn tinh tấn trên con đường niệm Phật vãng sanh.
Nếu lòng quý vị đang có điều gì chưa yên, xin hãy niệm một câu Nam Mô A Di Đà Phật, và để câu Phật hiệu đó dắt ta qua mọi thăng trầm của thế gian tạm bỡ này. Nam Mô A Di Đà Phật. Con nguyện đem công đức này trang nghiêm Phật Tịnh Độ, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ. Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này, đồng sanh Cực Lạc Quốc. Nam Mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi. A Di Đà Phật.